Buổi chiều định mệnh và vỏ bọc hoàn hảo. Đôi khi, ranh giới giữa sự bình yên tuyệt đối và thảm họa kinh hoàng chỉ mong manh như một hơi thở. Và kịch bản của một tội ác hoàn hảo thường không bắt đầu bằng sự ồn ào náo nhiệt hay những dấu hiệu cảnh báo rõ rệt, mà nó len lỏi vào đời sống bằng một sự tĩnh lặng giả tạo đến giận người, giống như cách mà bóng tối từ từ nuốt chửng ánh hoàng hôn trên những đồi thông của đại ngàn Tây Nguyên. Đó chính xác là những gì đã diễn ra vào buổi chiều định mệnh ngày 19 tháng 1 tại phố núi Pleiku, nơi mà nhịp sống vốn dĩ chậm rãi, hiền hòa bỗng chốc bị xé toạc bởi một màn kịch được dàn dựng công phu đến mức lạnh sống lưng, biến một phòng giao dịch ngân hàng đang trong những giây phút uể oải cuối ngày trở thành sân khấu cho một phi vụ cướp táo tợn, nơi mà lòng tham và sự tàn nhẫn của con người được phơi bày trần trụi nhất dưới ánh đèn neon lạnh lẽo. Hãy thử tưởng tượng khung cảnh ấy khi đồng hồ điểm đúng 16 giờ chiều. Một mốc thời gian không phải là ngẫu nhiên mà là sự lựa chọn của những kẻ đã nghiên cứu rất sâu về quy luật vận hành của dòng tiền và tâm lý con người. Bởi lẽ đây là khung giờ chết trong ngành ngân hàng, thời điểm mà sự cảnh giác thường rơi xuống mức thấp nhất sau một ngày dài căng thẳng với hàng trăm con số và giao dịch. Lúc này, ánh nắng gay gắt đặc trưng của vùng đất đỏ Bazan đã bắt đầu dịu lại, nhường chỗ cho cái se lạnh của buổi chiều tà. Bên trong các quầy giao dịch, tiếng máy đếm tiền rè rè đơn điệu vang lên như một bản nhạc nên buồn tẻ. Các giao dịch viên bắt đầu thu gom tiền mặt, chốt sổ sách và tâm trí họ có lẽ đã trôi dạt về bữa cơm tối bên gia đình, về những kế hoạch sắm sửa cho cái Tết Nguyên đán đang cận kề, hoàn toàn không mảy may nghi ngờ rằng chỉ vài phút nữa thôi, cơn ác mộng tồi tệ nhất cuộc đời họ sẽ ập đến ngay trước cửa. Chính trong cái khoảnh khắc lơi lỏng và yên bình đến mức nhàm chán ấy, từ phía ngoài cửa kính cường lực trong suốt, hai bóng người xuất hiện, không hề mang dáng vẻ hầm hố của những tên tội phạm sừng sỏ thường thấy trên phim ảnh, cũng không che kín mặt mũi bằng những chiếc khăn rằn hay mặt nạ quái dị để gây sự chú ý. Ngược lại, chúng chọn cho mình một lớp vỏ bọc hoàn hảo đến mức đáng sợ, bộ đồng phục của tài xế xe ôm công nghệ. Màu áo xanh và chiếc mũ bảo hiểm đặc trưng ấy là hình ảnh quá đỗi quen thuộc, quá đỗi bình dân trong đời sống hiện đại. Nó đại diện cho sự tiện ích cho những người lao động cần mẫn mưu sinh, và chính vì sự phổ biến ấy mà nó trở thành tấm áo tàng hình hữu hiệu nhất, khiến cho những nhân viên bảo vệ hay người đi đường dường như gạt bỏ mọi sự đề phòng, mặc định rằng đó chỉ là những khách hàng bình thường hoặc những người giao hàng đang thực hiện công việc của mình. Nhưng sự thật tàn khốc nằm ở chỗ, bên dưới lớp vỏ bọc hiền lành của những người lao động chân chất ấy là hai cái đầu lạnh lùng, hai trái tim đã bị lòng tham làm cho chai sạn, và quan trọng hơn cả là sự chuẩn bị kỹ lưỡng cho một cú đánh úp chớp nhoáng. Chúng bước vào không gian mát lạnh của phòng giao dịch với những bước chân dứt khoát nhưng không vội vã, ánh mắt ẩn sau lớp kính mũ bảo hiểm đảo nhanh như chớp để quét qua toàn bộ không gian, định vị các chốt chặn an ninh và vị trí của những cọc tiền đang nằm hớ hình trên quầy. Và ngay khi cánh cửa kính vừa khép lại sau lưng, cắt đứt sự liên hệ với thế giới bên ngoài, cũng là lúc màn kịch hạ màn để nhường chỗ cho hành động thực tế. Không một lời giải thích, không một giây chần chừ, lớp ngụy trang thân thiện lập tức bị gỡ bỏ khi hai đối tượng đồng loạt rút ra vật giống súng, chĩa thẳng nòng súng đen ngòm vào những nhân viên đang ngơ ngác chưa hiểu chuyện gì xảy ra, và không gian tĩnh lặng của buổi chiều bị phá vỡ bởi những tiếng quát tháo sắc lạnh, mang đầy tính đe dọa, buộc tất cả phải nằm xuống hoặc đứng im nếu muốn bảo toàn mạng sống. Sự chuyển biến trạng thái từ an toàn sang nguy hiểm diễn ra quá nhanh đến mức bộ não của các nạn nhân dường như bị tê liệt. Họ không kịp kích hoạt hệ thống báo động, không kịp phản kháng, hay thậm chí không kịp hét lên một tiếng cầu cứu, chỉ còn lại sự hoảng loạn tột độ bao trùm lấy căn phòng, nơi mà mỗi giây trôi qua đều nặng nề như cả một thế kỷ, và tính mạng con người bỗng trở nên mong manh hơn bao giờ hết trước họng súng của những kẻ liều lĩnh. Những đôi tay run rẩy của nhân viên ngân hàng, những ánh mắt thất thần sợ hãi của khách hàng, tất cả tạo nên một bức tranh hỗn loạn nhưng lại im lặng một cách đáng sợ, bởi nỗi sợ hãi đã bóp nghẹt mọi âm thanh. Chỉ còn lại tiếng tim đập thình thịch trong lồng ngực và tiếng bước chân dồn dập của hai kẻ cướp khi chúng lao về phía quầy tiền như những con thú săn mồi đã khóa chặt mục tiêu. Chúng hành động như những cỗ máy được lập trình sẵn, không có động tác thừa, kẻ thì khống chế con tin và canh chừng cửa ra vào, kẻ thì nhanh chóng vơ vét những cọc tiền mệnh giá lớn, nhét đầy vào những chiếc túi đã chuẩn bị sẵn. Hành động dứt khoát và lạnh lùng đến mức khiến người ta phải rùng mình đặt câu hỏi liệu đây có phải là lần đầu tiên chúng thực hiện hành vi này, hay đã từng tập dượt hàng trăm lần trong tâm trí. Số tiền bị cướp đi lên tới khoảng 1,8 tỷ đồng, một con số khổng lồ, là mồ hôi nước mắt của biết bao nhiêu người, là vốn liếng làm ăn, là tiền tiết kiệm dưỡng già, tất cả bị cuốn đi chỉ trong vài phút ngắn ngủi của một buổi chiều tà. Khi những chiếc túi đã căng phồng, chúng không hề tỏ ra phấn khích hay mất kiểm soát, mà vẫn giữ nguyên sự lạnh lùng đáng sợ ấy, lùi dần ra cửa và biến mất nhanh như khi chúng đến, để lại sau lưng một hiện trường ngổn ngang và những con người vẫn còn chưa hoàn hồn, đang run rẩy trong cơn sốc tâm lý cực độ.
Sự việc diễn ra tại phòng giao dịch ấy không chỉ đơn thuần là một vụ mất mát về tài sản, mà nó là một cú tát mạnh vào sự yên bình của phố núi, là sự sụp đổ của niềm tin vào sự an toàn nơi công cộng, và là khởi đầu cho một cuộc truy đuổi gắt gao, một ván cờ trí tuệ căng thẳng giữa lực lượng công an và những kẻ tội phạm rành mà, những kẻ đã dám cả gan thách thức pháp luật giữa thanh thiên bạch nhật. Tiếng động cơ của chiếc xe Yamaha Exciter màu vàng đen gầm lên bên ngoài, xé toạc không gian tĩnh mịch của buổi chiều Pleiku, mang theo hai kẻ thủ ác cùng bọc tiền tỷ lao vút đi vào dòng người hối hả, bắt đầu cho một hành trình tẩu thoát đầy toan tính mà ở đó, mỗi nước đi đều đã được chúng cân nhắc kỹ lưỡng hỏng qua mặt lưới trời lồng lộng. Nhưng chúng không thể ngờ rằng chính sự tự tin thái quá vào kịch bản hoàn hảo của mình lại là khởi nguồn cho những sai lầm chết người về sau. Và chiếc xe máy gầm rú lao đi trong chiều tím ấy rồi đây sẽ trở thành một vật chứng câm lặng nhưng đanh thép nhất, tố cáo tội ác của chúng từ dưới lòng đất sâu lạnh lẽo. Bóng tối bắt đầu phủ xuống Gia Lai. Nhưng đối với hai kẻ cướp này, bóng tối thực sự trong tâm hồn và cuộc đời chúng mới chỉ vừa bắt đầu khi cánh cửa tự do đang dần khép lại sau mỗi mét đường chúng bỏ chạy. Để lại phía sau không chỉ là sự sợ hãi của nạn nhân, mà còn là sự phẫn nộ của cả một cộng đồng đang chờ đợi công lý được thực thi. Cú tăng tốc vào vùng tối. Ngay khi cánh cửa kính phòng giao dịch khép lại sau lưng, ngăn cách không gian tội ác với thế giới bên ngoài, một thứ âm thanh chát chúa và đầy tính đe dọa lập tức xé toạc sự tĩnh lặng của buổi chiều tà. Đó là tiếng gầm rú điên cuồng của động cơ chiếc xe Yamaha Exciter 150 phân khối. Một âm thanh đặc trưng của dòng xe côn tay đầy uy lực vốn được mệnh danh là vua đường phố tại Việt Nam. Nhưng trong khoảnh khắc này, nó không còn là tiếng động cơ của những chuyến đi phượt tự do phóng khoáng nữa, mà đã biến thành tiếng gầm của một con thú sắt đang chở trên lưng hai kẻ tội phạm liều lĩnh. Cùng khối tài sản khổng lồ vừa cướp được lao vút đi vào khoảng không vô định. Chiếc xe mang màu sơn vàng đen nổi bật, một sự phối màu tương phản mạnh mẽ thường thấy của dòng Exciter, loang loáng lướt qua những con phố như một vệt chớp, để lại phía sau không chỉ là làn khói bụi mờ mịt mà còn là sự ngỡ ngàng tột độ của những người dân đang lưu thông trên đường. Những người có lẽ chỉ kịp nhìn thấy một bóng đen vụt qua chứ không thể nào hình dung được rằng mình vừa chạm mặt với những kẻ đang bị truy nã gắt gao nhất. Tại sao lại là Yamaha Exciter và tại sao lại là chiếc xe màu vàng đen ấy? Đây hoàn toàn không phải là một sự lựa chọn ngẫu nhiên dựa trên sở thích cá nhân hay sự tiện tay với đại một phương tiện nào đó, mà trái lại, nó là một tính toán mang đầy tính chiến thuật của những kẻ am hiểu sâu sắc về địa hình và kỹ thuật tẩu thoát. Với đặc thù địa hình của Gia Lai nói riêng và vùng đất Tây Nguyên nói chung, nơi mà những con đường nhựa phẳng lì luôn nằm xen kẽ với những con dốc dựng đứng, những lối mòn đất đỏ gập ghềnh và vô số những hẻm nhỏ chằng chịt như mê cung, thì một chiếc xe tay ga hay xe số thông thường sẽ nhanh chóng bộc lộ những hạn chế về sức mạnh và khả năng linh hoạt. Nhưng Exciter lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Được trang bị bộ ly hợp tay côn cho phép người lái chủ động hoàn toàn việc sang số và bứt tốc, kết hợp với khoảng sáng gầm xe cao và hệ thống giảm sóc thể thao cứng cáp. Chiếc xe này chính là một cỗ chiến mã hoàn hảo nhất để thực hiện những cuộc đào tẩu tốc độ cao. Nó cho phép hai kẻ cướp có thể dễ dàng luồn lách qua những khe hẹp giữa các dòng phương tiện đông đúc giờ tan tầm, thực hiện những cú âm cua gắt ở tốc độ cao mà không sợ mất lái, và quan trọng hơn cả là khả năng sẵn sàng lao xuống những con đường đất đá lởm chởm, băng qua những vườn cà phê hay dãy hồ tiêu bạt ngàn nếu chẳng may bị lực lượng chức năng truy đuổi sát nuốt. Việc lựa chọn phương tiện này cho thấy trong đầu óc của chúng đã vẽ sẵn một bản đồ tẩu thoát đa chiều, không chỉ giới hạn trên mặt đường nhựa mà còn mở rộng ra cả những địa hình phức tạp nhất, biến chiếc xe trở thành một phần mở rộng của cơ thể, giúp chúng hòa nhập và biến mất vào địa hình đồi núi chập trùng một cách nhanh chóng nhất có thể. Ngay sau khi rời khỏi hiện trường, thay vì phóng thẳng ra các trục đường quốc lộ lớn, nơi mà chắc chắn hệ thống chốt chặn của cảnh sát giao thông và cảnh sát cơ động sẽ được thiết lập chỉ trong vài phút sau khi nhận tin báo, chúng lại quặt tay lái lao vào những con hẻm nhỏ, những tuyến đường xương cá ngoằn ngoèo ít người qua lại. Hành động này chứng tỏ chúng không hề hoảng loạn mà đang di chuyển theo một lộ trình đã được lập trình sẵn trong đầu, một lộ trình mà có lẽ chúng đã dành hàng giờ, thậm chí hàng ngày trời để khảo sát, ghi nhớ từng ngã rẽ, từng lối tắt và từng điểm mù để có thể bốc hơi một cách ngoạn mục nhất. Và quả thật, sự biến mất của chúng kỳ lạ và bí ẩn đến mức khiến cho cả một hệ thống trinh sát hình sự dày dặn kinh nghiệm của công an tỉnh Gia Lai phải đối mặt với một thách thức chưa từng có. Bởi lẽ ngay sau khi vụ án xảy ra, hàng trăm mắt thần camera an ninh, từ hệ thống giám sát công cộng cho đến camera của các hộ dân dọc theo các tuyến đường huyết mạch đã được trích xuất khẩn cấp, tạo thành một lưới trời điện tử nhằm quét sạch mọi dấu vết di chuyển của chiếc xe màu vàng đen ấy. Nhưng lạ thay, dấu vết của hai kẻ cướp chỉ xuất hiện chập chờn trong một vài khung hình mờ nhạt ở những giây đầu tiên rồi đột ngột đứt đoạn. Như thể chúng đã đi xuyên qua một cánh cổng không gian vô hình nào đó để biến mất khỏi thực tại. Chiếc xe không đi về hướng Bắc
cũng chẳng xuôi về hướng Nam, không đi lên cửa khẩu biên giới, mà cũng chẳng đi xuống vùng đồng bằng duyên hải. Nó cứ thế tan biến vào hư không giữa một buổi chiều nhá nhem tối, để lại trên màn hình của các điều tra viên những khoảng trắng vô vọng và hàng loạt câu hỏi không lời giải đáp. Sự biến mất ấy giống như bong bóng xà phòng vỡ tan giữa không trung, không để lại một chút manh mối nào về hướng di chuyển cuối cùng, khiến cho không khí trong phòng điều tra càng trở nên căng thẳng tột độ khi màn đêm bắt đầu buông xuống, bao phủ lên cả thành phố Pleiku một màu đen kịt của sự bất an và bí ẩn. Chính sự thất bại tạm thời của công nghệ hiện đại trong việc truy vết nóng đã vô tình tạo ra một lớp sương mù dày đặc bao quanh vụ án, khiến cho dư luận bắt đầu hoang mang và đặt ra những giả thuyết điên rồ nhất về năng lực siêu nhiên hay một tổ chức tội phạm ngầm cực kỳ chuyên nghiệp nào đó đứng sau giật dây. Nhưng thực tế tàn khốc hơn nhiều, đó là sự am hiểu đến đáng sợ của tội phạm về những điểm mù của hệ thống giám sát. Chúng biết rõ đâu là nơi camera không thể vươn tới, đâu là những đoạn đường vắng vẻ mà ánh đèn đường chưa kịp soi rọi, và chúng đã lợi dụng chính những khoảng tối ấy để ẩn mình, biến chiếc xe Exciter màu vàng đen nổi bật trở thành một bóng ma vô hình lướt đi trong đêm tối, mang theo số tiền tỷ và cả sự ngạo mạn của cái ác đang tạm thời chiến thắng công lý. Cả thành phố bắt đầu lên đèn, nhưng đối với các chiến sĩ công an, đêm nay sẽ là một đêm trắng. Một đêm bắt đầu cho cuộc hành trình do tìm kim đáy bể đầy gian nan, khi mà manh mối duy nhất là chiếc xe máy ấy đã bật vô âm tín, để lại một khoảng trống mênh mông và nỗi lo sợ mơ hồ đang len lỏi trong từng hơi thở của người dân phố núi. 5 ngày dài như thế kỷ. Khi bóng đêm chính thức nuốt chửng những tia nắng cuối cùng trên cao nguyên Pleiku, cũng là lúc trụ sở công an tỉnh Gia Lai bước vào một trạng thái hoạt động khẩn trương chưa từng có, nơi mà khái niệm về thời gian dường như đã bị xóa nhòa, chỉ còn lại những ánh đèn không bao giờ tắt và tiếng bước chân gấp gáp của hàng trăm cán bộ chiến sĩ đang chạy đua với từng giây phút trôi qua. 5 ngày đêm ròng rã tiếp theo sau vụ cướp không chỉ đơn thuần là 120 giờ đồng hồ vật lý trôi qua, mà đối với mỗi thành viên trong ban chuyên án và cả những người dân đang dõi theo vụ việc, nó dài đằng đẵng và nặng nề tựa như cả một thế kỷ bị nén chặt trong nỗi lo âu, sự căng thẳng và áp lực vô hình nhưng khủng khiếp đang đè nặng lên vai những người thực thi pháp luật. Bên trong căn phòng họp chiến thuật, không khí đặc quánh mùi khói thuốc và cà phê, những tấm bản đồ lớn được trải rộng, chi chít những dấu gạch đỏ quanh vùng, những mũi tên giả định hướng di chuyển và hàng loạt bức ảnh cắt từ camera an ninh mờ nhạt được dán lên bảng. Tất cả tạo nên một bức tranh hỗn độn, nhưng lại phản ánh sự tập trung cao độ của trí tuệ tập thể nhằm giải mã bài toán hóc búa này. Áp lực không chỉ đến từ tính chất nghiêm trọng của vụ án với số tiền bị cướp lên tới gần 2 tỷ đồng hay sự liều lĩnh có vũ trang của tội phạm, mà còn đến từ một yếu tố thời gian vô cùng nhạy cảm. Tết Nguyên đán đang cận kề, cái Tết cổ truyền thiêng liêng của dân tộc, thời điểm mà lẽ ra mọi người phải được sống trong niềm hân hoan sum họp, giờ đây lại bị phủ bóng đèn bởi sự lẩn trốn của hai kẻ tội phạm nguy hiểm, khiến cho mệnh lệnh phán trước giao thừa trở thành một lời thề danh dự, một trách nhiệm nặng nề mà mỗi chiến sĩ công an đều khắc cốt ghi tâm. Nhưng bên ngoài cánh cổng trụ sở công an, một bầu không khí khác cũng đang bao trùm lên đời sống xã hội, đó là sự hoang mang dao động lan truyền nhanh như một loại virus trong cộng đồng. Những quán cà phê vỉa hè, những khu chợ truyền thống cho đến các diễn đàn mạng xã hội, đâu đâu người ta cũng bàn tán xôn xao về vụ cướp, về hai kẻ bí ẩn mặc áo xe ôm công nghệ, và từ những mẩu thông tin chắp vá ấy, vô số những đồn đoán, những thuyết âm mưu bắt đầu nảy sinh. Có người rỉ tai nhau rằng chúng đã vượt biên sang nước bạn Campuchia ngay trong đêm. Kẻ khác lại quả quyết nhìn thấy chúng đang ăn chơi trác táng ở một thành phố biển nào đó. Thậm chí có những tin đồn ác ý còn thêu dệt nên câu chuyện về sự bất lực của chính quyền. Tất cả tạo nên một mớ bòng bong thông tin gây nhiễu loạn, làm tăng thêm sự sợ hãi và nghi kỵ trong lòng dân chúng. Đáng buồn hơn cả, vụ án đã vô tình tạo ra một làn sóng kỳ thị ngầm đối với những người tài xế xe ôm công nghệ vô tội. Những người lao động chân chính vốn dĩ đang phải vất vả mưu sinh những ngày giáp Tết bỗng dưng phải gánh chịu những ánh mắt dò xét, những cái nhìn đầy cảnh giác và e dè từ khách hàng và người đi đường, chỉ vì họ khoác lên mình màu áo đồng phục giống với hai kẻ thủ ác. Hình ảnh người tài xế Grab hay Be lầm lũi chở khách dưới cái nắng hành hào hay trong đêm lạnh bỗng trở nên cô độc và tội nghiệp hơn bao giờ hết, khi họ vô tình trở thành nạn nhân gián tiếp của một tội ác mà mình không hề liên quan, gánh chịu sự tổn thương từ định kiến xã hội đang bị kích động bởi nỗi sợ hãi. Trong khi đó, sự bế tắc tạm thời của cuộc điều tra vẫn là một thực tế phũ phàng mà ban chuyên án phải đối mặt. Dù đã huy động tổng lực các biện pháp nghiệp vụ từ công khai đến bí mật, từ việc rà soát hàng ngàn phương tiện có đặc điểm tương đồng cho đến việc kiểm tra hàng trăm nhà nghỉ, khách sạn, điểm lưu trú trên địa bàn, nhưng kết quả thu về vẫn là con số không tròn chính. Chiếc xe Yamaha Exciter màu vàng đen và hai gã đàn ông bí ẩn ấy dường như đã bốc hơi hoàn toàn khỏi mặt đất, không để lại bất kỳ một dấu vết nào về hướng di chuyển
với nơi ẩn náu hay thậm chí là một manh mối nhỏ nhất về việc tiêu thụ tài sản. Các mũi trinh sát tỏa đi khắp các ngả đường, lặn lội vào từng buôn làng xa xôi hẻo lánh, lật tung từng hồ sơ đối tượng cộng cán, nhưng đáp lại chỉ là sự im lặng đáng sợ của đại ngàn. Sự bí ẩn bao trùm lên mọi giả thuyết. Cảm giác bất lực len lỏi vào tâm trí của những người lính hình sự dày dạn kinh nghiệm nhất. Họ tự hỏi liệu mình có bỏ sót chi tiết nào không, liệu đối thủ lần này có thực sự là những bóng ma vô hình hay không. Và mỗi ngày trôi qua mà không có tiến triển mới lại càng làm cho gánh nặng tâm lý thêm chồng chất. 5 ngày trôi qua, 5 tờ lịch được bóc đi trong sự chờ đợi mòn mỏi, 5 đêm mất ngủ với những đôi mắt thâm quầng và những bữa cơm hộp ăn vội. Cuộc truy tìm tưởng chừng như đã đi vào ngõ cụt, biến vụ án trở thành một bài toán đố hóc búa thách thức trí tuệ và sự kiên nhẫn của cả lực lượng chức năng lẫn toàn xã hội. Trong khi bóng ma của hai kẻ cướp vẫn lẩn khuất đâu đó ngoài kia, cười nhạo vào sự nỗ lực trong tuyệt vọng của những người đang săn đuổi chúng. Bước chân vô tình của người đi đồng. Sau 5 ngày chìm trong màn sương mù dày đặc của những giả thuyết và ngõ cụt, ánh sáng của hy vọng bất ngờ lóe lên, không phải từ những thiết bị trinh sát tối tần hay những cuộc họp bàn chiến thuật căng thẳng nơi phố thị, mà lại bắt nguồn từ một nơi tĩnh lặng và hoang sơ đến lạ thường, cách xa sự ồn ào náo nhiệt của trung tâm Pleiku khoảng chừng 5 cây số. Đó là một vùng ngoại ô hẻo lánh, nơi mà nhịp sống dường như chậm lại theo từng nhịp thở của đất trời, nơi những cánh đồng mía, dãy bắp trải dài ngút ngàn xen lẫn với những vạt cỏ dại mọc um tùm, và sự hiện diện của con người trở nên thưa thớt, nhỏ bé trước thiên nhiên rộng lớn. Chính tại nơi đông không mong quạnh này, vào buổi sáng ngày thứ 6 sau vụ cướp, một người phụ nữ nông dân chất phác bắt đầu ngày làm việc của mình như bao ngày bình thường khác. Với đôi chân trần lấm lem bùn đất và chiếc nón lá cũ kỹ chẻ nghiêng, chị dạo bước trên con đường mòn quen thuộc để ra thăm ruộng, hoàn toàn không hề hay biết rằng mỗi bước chân của mình đang dẫn lối đến một phát hiện chấn động, một chìa khóa quan trọng để mở toang cánh cửa bí mật của vụ án đang gây rúng động cả nước. Không gian xung quanh tĩnh mịch đến mức người ta có thể nghe thấy tiếng gió rít qua những kẽ lá, tiếng côn trùng kêu răm ran trong bụi rậm, một sự bình yên giả tạo đang che giấu những điều bất thường bên dưới lớp vỏ bọc hoang vu ấy. Với bản năng quan sát tinh tường của một người quanh năm gắn bó với đất đai, đôi mắt của người phụ nữ bỗng dừng lại trước một điểm lạ lùng ngay giữa vạt đất hoang gần bờ ruộng, nơi mà cỏ dại dường như bị đè bẹp một cách bất tự nhiên và lớp đất mặt có dấu hiệu bị xới tung lên, nhưng lại được san lấp lại một cách vội vàng, vụng về, khác hẳn với sự tự nhiên của mưa gió hay dấu vết của thú rừng. Sự tò mò xen lẫn chút cảnh giác bản năng của người dân vùng cao trỗi dậy, chị rón rén tiến lại gần hơn. Tim đập nhanh hơn một nhịp khi phát hiện ra một góc của tấm bạt màu xanh dương, loại bạt nhựa rẻ tiền thường dùng để che mưa nắng, đang lấp ló trồi lên khỏi mặt đất như muốn tố cáo điều gì đó đang bị che giấu bên dưới. Cảm giác giận người chạy dọc sống lưng, một linh tính mách bảo về chuyện chẳng lành khiến chị do dự trong giây lát. Nhưng rồi sự tò mò đã chiến thắng nỗi sợ hãi mơ hồ. Chị dùng chiếc cuốc trên tay gạt nhẹ lớp đất mỏng phủ bên trên và kéo góc tấm bạt ra, để rồi sững sờ khi nhận ra bên dưới không phải là rác thải hay phế liệu bỏ đi, mà là những tấm ván gỗ được cưa xẻ vuông vức, lăn cài vào nhau một cách chắc chắn tạo thành một cái nắp hầm kiên cố ngay giữa đồng hoang. Tại sao lại có một cái hầm gỗ kỳ lạ nằm trơ trọi giữa nơi khỉ ho cò gáy này? Câu hỏi ấy xối sâu vào tâm trí người phụ nữ, đánh thức mọi giác quan cảnh giác, bởi trong tiềm thức của người dân nơi đây, những dấu hiệu bất thường như thế này thường gắn liền với những điều mờ ám, những bí mật đen tối mà kẻ xấu muốn tròn vùi. Hình ảnh về vụ cướp ngân hàng táo tợn mà TV và bà con lối xóm bàn tán xôn xao mấy ngày nay bất chợt lóe lên trong đầu chị như một tia chớp, sâu chuỗi với sự xuất hiện đầy bí ẩn của cái hố đất mới đào này, khiến đôi chân chị chùn lại. Nỗi sợ hãi vô hình giờ đây đã hiện hữu rõ ràng hơn bao giờ hết. Không dám tự mình khám phá tiếp bí mật bên dưới tấm ván gỗ, chị vội vã quay đầu chạy về phía khu dân cư, vừa chạy vừa thở hổn hển để tìm cách báo tin ngay cho cơ quan chức năng, mang theo thông tin quý giá về một vật thể lạ đang nằm im lìm dưới lòng đất. Cuộc gọi định mệnh ấy đã phá vỡ sự bế tắc của ban chuyên án, biến vùng đồng hoang yên tĩnh trở thành tâm điểm của một cuộc khai quật quy mô, nơi mà những bí mật đen tối nhất của tội ác sắp sửa được phơi bày ra ánh sáng, chứng minh cho quy luật muôn đời của tạo hóa. Lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó lọt, và ngay cả ở nơi vắng vẻ nhất, tội ác cũng không thể mãi mãi giấu mình dưới lòng đất lạnh. Khai quật cố quan tài sắt. Chỉ ít phút sau khi nhận được tin báo từ người dân, sự yên tĩnh của vùng đồng hoang vốn dĩ chỉ có tiếng gió và tiếng côn trùng đã bị phá vỡ hoàn toàn bởi tiếng còi hụ của xe cảnh sát, tiếng bước chân rầm rập và những dải băng vàng phong tỏa hiện trường được trăng lên, cô lập khu vực nghi vấn thành một ốc đảo biệt lập phục vụ cho công tác điều tra.
Dưới cái nắng bắt đầu gay gắt của buổi trưa Tây Nguyên, không khí tại hiện trường trở nên căng thẳng và ngột ngạt đến khó thở. Mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía miếng đất nham nhở vừa được phát hiện, nơi mà các chiến sĩ cảnh sát hình sự và đội ngũ kỹ thuật viên khám nghiệm hiện trường đang cẩn trọng từng chút một, dùng sành và tay chân để bóc tách từng lớp đất đỏ ba dàn, giống như những nhà khảo cổ đang khai quật một di tích cổ xưa. Nhưng thay vì tìm kiếm cổ vật, họ đang tìm kiếm bằng chứng của tội ác. Khi những lớp đất cuối cùng được gạt sang một bên, tấm bạt xanh dương cũ kỹ lộ ra hoàn toàn, phủ lên trên một kết cấu bằng gỗ được ghép lại khá chắc chắn. Và giây phút tấm nắp hầm bằng gỗ ấy được lật lên, một cảnh tượng kỳ lạ và ám ảnh đã hiện ra trước mắt tất cả những người chứng kiến, khiến ai nấy đều phải nín thở vì kinh ngạc. Nằm sâu dưới lòng hố được đào vuông vức khoảng hơn 1 mét là chiếc xe máy Yamaha Exciter màu vàng đen. Chiếc xe vẫn còn nguyên vẹn hình hài, nằm im lìm và lạnh lẽo như một thi thể trong cỗ quan tài sắt được chôn cất tử tế, hoàn toàn trùng khớp với đặc điểm nhận dạng phương tiện mà hai kẻ cướp ngân hàng đã sử dụng trong các đoạn video trích xuất từ camera an ninh. Hình ảnh chiếc xe bóng loáng nằm lọt thỏm giữa 4 vách đất đỏ au tạo nên một sự tương phản thị giác mạnh mẽ. Nó không giống như những chiếc xe tang vật bị vứt bỏ vội vàng trong bụi rậm hay dìm xuống lòng sông thường thấy, mà nó được an táng một cách tỉ mỉ và có chủ đích rõ ràng, cho thấy sự trân trọng kỳ quặc của tội phạm đối với công cụ gây án, hoặc đó là biểu hiện của một tư duy tội phạm cực kỳ biến thái và cẩn trọng. Nhưng sự rung mình chưa dừng lại ở đó, bởi cách miệng hố chôn xe không xa, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thêm một dấu vết quan trọng khác. Nó là một đống tro tàn đen kịt vẫn còn vương lại mùi khét lẹt của vải vóc và nhựa cháy dở. Qua quá trình sàng lọc và phân tích nhanh tại chỗ, những mảnh vụn còn sót lại đã tố cáo nguồn gốc của chúng. Đó chính là tàn tích của 2 bộ quần áo, đồng phục xe ôm công nghệ, những chiếc mũ bảo hiểm, găng tay và khẩu trang mà các đối tượng đã sử dụng. Sự hiện diện của đống tro tàn này bên cạnh chiếc xe còn sống đã vẽ nên một bức tranh tâm lý tội phạm đầy mâu thuẫn, nhưng lại vô cùng logic và sắc sảo, một sự tính toán lạnh lùng đến mức giận người. Tại sao chúng lại chọn cách đốt sạch quần áo, nhưng lại mất công đào hố chôn nguyên một chiếc xe máy cồng kềnh? Câu trả lời nằm ở 2 chữ: xóa dấu vết. Việc đốt cháy hoàn toàn tư trang cá nhân không chỉ đơn thuần là phi tang vật chứng, mà là một đòn tấn công trực diện vào khoa học hình sự, nhằm triệt tiêu hoàn toàn mọi dấu vết sinh học nhỏ nhất như mồ hôi, tóc, tế bào da hay nước bọt có thể bám lại trên vải vóc. Những thứ mà công nghệ xét nghiệm ADN hiện đại có thể dùng để truy nguyên ra danh tính thực sự của chúng chỉ trong vài giờ. Ngọn lửa đã thiêu rụi nhân dạng sinh học của chúng, biến những bằng chứng sống động thành tro bụi vô tri vô giác, cắt đứt sợi dây liên kết vật chất duy nhất giữa thủ phạm và hiện trường. Trong khi đó, việc chôn xe thay vì đốt xe lại là một nước cờ cao tay khác, bởi chúng hiểu rằng đốt một chiếc xe máy giữa đồng không mông quạnh sẽ tạo ra cột khói đèn khổng lồ thu hút sự chú ý từ xa, và khung xe cháy trơ trọi vẫn sẽ nằm đó lộ thiên chờ người phát hiện. Nhưng khi chôn nó xuống lòng đất, nén chặt và ngụy trang kỹ lưỡng, chiếc xe sẽ hoàn toàn bốc hơi khỏi thế giới, biến mất khỏi tầm mắt và tri giác của con người, trở thành một bí mật vĩnh cửu nếu không có sự tình cờ của số phận. Hành động đào hố chôn xe và đốt đồ phi tang này cho thấy chúng không hề hành động trong cơn hoảng loạn tẩu thoát, mà đang thực hiện một quy trình tẩy trắng đã được lập trình sẵn, một nỗ lực tuyệt vọng nhưng đầy toan tính nhằm xóa sổ sự tồn tại của chính mình trong vụ án, biến mình thành những bóng ma không tên, không tuổi và không dấu vết. Tuy nhiên, chính cái hố được đào đắp cẩn thận ấy, cùng với đống tro tàn đen đúa kia, giờ đây lại trở thành những nhân chứng câm lặng nhưng đanh thép nhất, tố cáo sự xảo quyệt và mức độ nguy hiểm tột cùng của hai kẻ đang lẩn trốn, đồng thời mở ra những hướng điều tra mới đầy hứa hẹn từ những gì còn sót lại dưới lòng đất sâu. Giải mã tư duy sát thủ profiling. Từ những vật chứng vô tri nằm lạnh lẽo dưới lòng đất và đống tro tàn đen đúa còn vương vãi trên mặt cỏ, một bức chân dung tâm lý tội phạm bắt đầu được các chuyên gia và điều tra viên phác họa lại một cách sắc nét và rùng rợn, cho thấy đối thủ lần này của lực lượng công an không phải là những kẻ túng quá làm liều hay những tên tội phạm nghiệp dư hành động theo bản năng bộc phát, mà là những bóng ma sở hữu một cái đầu lạnh đầy, sỏi đá với tư duy chiến lược bài bản đến mức đáng sợ. Điểm mấu chốt đầu tiên và cũng là chi tiết đắt giá nhất để giải mã tư duy của chúng chính là cái hố chôn xe. Hãy thử đặt mình vào vị trí của hung thủ để thấy được sự bất thường trong logic hành động. Thông thường, sau một vụ cướp tài sản có vũ trang, adrenaline trong máu tăng cao tột độ, khiến tâm lý chung của tội phạm là muốn tẩu thoát càng xa càng tốt, muốn vứt bỏ mọi thứ liên quan đến vụ án một cách nhanh gọn nhất, và đốt xe luôn là lựa chọn hàng đầu vì nó nhanh và có tính hủy diệt cao. Nhưng hai kẻ này lại chọn làm ngược lại hoàn toàn. Chúng chọn con đường chông gai và tốn sức hơn gấp bội phần để đào được một cái hố sâu hơn 1 mét, đủ rộng và dài để chứa lọt một chiếc xe máy trên nền đất đồi cứng của vùng Tây Nguyên không phải là chuyện có thể làm xong trong 15 hay 20 phút.
Nó đòi hỏi sức lực cơ bắp, đòi hỏi những công cụ chuyên dụng như cuốc sẻng và quan trọng nhất là đòi hỏi thời gian, thứ xa xỉ nhất đối với những kẻ đang bị truy nã. Sự vô lý về mặt thời gian này dẫn đến một giả thuyết logic đến giận người mà các chuyên gia tội phạm học phải đặt ra. Rất có thể cái hố này đã được đào sẵn từ trước khi chúng bước chân vào ngân hàng. Nếu giả thuyết này là đúng, thì mức độ nguy hiểm của băng nhóm này đã vượt xa mọi dự đoán ban đầu. Nó chứng tỏ kịch bản của vụ án đã được chúng viết ra, chỉnh sửa và hoàn thiện từ nhiều ngày. Thậm chí nhiều tuần trước đó, chúng đã dành thời gian đi khảo sát địa hình, chọn một nơi vắng vẻ đông không mông quạnh cách xa khu dân cư và camera. Bí mật mang cuốc sành đến đào hố trong đêm tối, chuẩn bị sẵn ván gỗ và bạt chè, biến nơi đây thành một nghĩa địa chờ sẵn cho chiếc xe gây án. Hành động chuẩn bị hậu cần kỹ lưỡng đến từng chi tiết nhỏ như vậy cho thấy chúng không chỉ liều lĩnh mà còn sở hữu một chỉ số IQ tội phạm rất cao, biết dự phòng cho các tình huống xấu nhất và luôn tính toán đường lui trước khi bắt đầu hành động. Một tư duy thường chỉ thấy ở những sát thủ chuyên nghiệp hoặc những điệp viên được đào tạo bài bản chứ hiếm khi xuất hiện ở những tên cướp ngân hàng thông thường. Bên cạnh đó, việc lựa chọn phương án chôn xe thay vì đốt xe cũng thể hiện một sự già dơ trong toan tính đối phó với công an. Chúng hiểu rằng đốt xe sẽ tạo ra cột khói và ánh lửa dễ dàng thu hút sự chú ý của người làm giấy hoặc kiểm lâm từ khoảng cách hàng cây số, và cái khung xe cháy đen nằm trên mặt đất vẫn là một chỉ dấu tố cáo vị trí ẩn náu của chúng. Ngược lại, chôn xe xuống đất là một ván bài rủi ro về công sức nhưng lại an toàn tuyệt đối về mặt thị giác, bởi khi lớp đất được lấp lại và cỏ dại phủ lên, chiếc xe ấy coi như đã bốc hơi khỏi thế gian, cắt đứt hoàn toàn mạch điều tra vật chứng nếu không có sự tình cờ của số phận. Chưa dừng lại ở đó, bức tranh về mối quan hệ giữa hai kẻ thủ ác cũng dần hiện lên qua những manh mối âm thanh và hành vi. Theo thông tin từ hiện trường vụ cướp, hai đối tượng này, một kẻ nói giọng miền Nam và một kẻ nói giọng miền Trung. Sự kết hợp đa vùng miền này gợi mở ra một hướng suy luận về nguồn gốc, mối liên kết của chúng. Rất có thể hai con người xa lạ này không phải là bạn bè cốt giao, hai người thân trong gia đình, mà đã tìm thấy nhau và kết nối qua thế giới ngầm trên mạng xã hội, nơi mà những hội nhóm kín với những cái tên sặc mùi tiêu cực như hội những người vỡ nợ muốn làm liều hay hội tìm lối thoát túng quẫn đang mọc lên như nấm sau mưa. Đây là môi trường lý tưởng để những ý tưởng đen tối gặp nhau, nơi những kẻ cung đường vì nợ nần cờ bạc, làm ăn thua lỗ dễ dàng bắt sóng và rủ rê nhau thực hiện các phi vụ phi pháp để đổi đời nhanh chóng. Tuy nhiên, điều đáng kinh ngạc ở đây là sự tin tưởng tuyệt đối mà chúng dành cho nhau. Cướp ngân hàng là một tội danh đặc biệt nghiêm trọng với khung hình phạt cao nhất, đòi hỏi sự phối hợp ăn ý đến từng giây từng phút, kẻ vào lấy tiền, kẻ đứng canh gác, kẻ lái xe, kẻ cản địa. Nếu không có sự tin tưởng và thống nhất cao độ, kế hoạch sẽ vỡ lở ngay từ phút đầu hoặc chúng sẽ bán đứng nhau khi gặp biến cố. Việc chúng dám giao tính mạng và tự do của mình vào tay đồng bọn, cùng nhau thực hiện hành vi, cùng nhau tẩu thoát và cùng nhau thực hiện quy trình phi tang chứng cứ phức tạp chứng tỏ mối liên kết này không hề lỏng lẻo mà đã được củng cố qua một quá trình bàn bạc, tập dượt các tình huống giả định, thậm chí là tập cách đối phó với công an nếu bị bắt. Tâm lý của chúng cũng thể hiện sự lạnh lùng đến tàn nhẫn qua cách xử lý quần áo và vật dụng cá nhân. Việc đốt sạch hai bộ đồng phục, mũ bảo hiểm và găng tay ngay cạnh hố chôn xe là đòn quyết định để cắt đứt mọi liên hệ sinh học. Chúng hiểu rằng khoa học hình sự hiện đại có thể truy nguyên ra danh tính chỉ từ một sợi tóc hay một giọt mồ hôi vương lại, nên hành động đốt cháy mọi thứ thành tro bụi thể hiện sự am hiểu nhất định về nghiệp vụ điều tra và quyết tâm xóa sổ mọi dấu vết có thể dẫn đến việc nhận dạng. Tổng hòa lại tất cả các yếu tố, từ việc chọn xe exciter, chọn thời điểm gây án, chọn địa điểm chôn giấu cho đến cách thức phi tang, chúng ta phải thừa nhận rằng đây là một cặp đôi tội phạm cực kỳ nguy hiểm. Chúng có sự lạnh lùng của những sát thủ, sự tính toán của những nhà chiến lược và sự kiên nhẫn của những thợ săn, lão luyện. Chúng đang cố gắng chơi một ván bài cân não với lực lượng công an, triệt tiêu mọi manh mối vật chất và tin rằng sự thông minh của mình sẽ chiến thắng được công lý. Nhưng chúng đã quên mất một điều cốt lõi rằng không có tội ác nào là hoàn hảo tuyệt đối, và chính sự tự tin thái quá ấy đôi khi lại là điểm yếu chết người nhất dẫn chúng vào trong pháp luật. Bóng là tâm lý và hệ lụy. Dù cho đến lúc này, còng số 8 vẫn chưa bập vào tay những kẻ thủ ác và bóng dáng của chúng vẫn là những ẩn số mờ mịt giữa dòng đời, nhưng có một điều chắc chắn rằng cuộc sống của hai kẻ đang lẩn trốn kia không phải là những ngày tháng tận hưởng vinh hoa phú quý trên đống tiền 1,8 tỷ đồng vừa cướp được, mà thực chất chúng đang bắt đầu nếm trải một dạng địa ngục trần gian do chính lương tâm và nỗi sợ hãi kiến tạo nên. Số tiền khổng lồ ấy giờ đây không còn là tấm vé thông hành đến sự đổi đời hay sung túc như chúng từng ảo tưởng, mà nó đã biến thành gánh nặng ngàn cân, thành những tờ giấy nợ oan nghiệt mà chúng phải trả giá bằng cả phần đời tự do còn lại. Hãy thử hình dung tâm trạng của một kẻ đang bị truy nã gắt gao, dù có ôm trong tay cả núi tiền.
Chúng cũng không dám vung tay tiêu xài hoang phí, không dám bước chân vào những nơi sang trọng, thậm chí không dám xuất hiện công khai ở những chốn đông người vì sợ bị nhận diện. Mỗi tiếng còi xe cảnh sát hú lên từ xa cũng đủ khiến tim chúng thắt lại, mỗi ánh mắt người lạ nhìn vào cũng khiến chúng giật mình thon thót. Và những giấc ngủ chập chờn mỗi đêm có lẽ luôn bị ám ảnh bởi hình ảnh chiếc xe nằm dưới lòng đất hay viễn cảnh song sắt nhà tù đang khép lại. Chúng có thể đang co ro trong một hang đá ẩm ướt nào đó giữa rừng già Tây Nguyên, gặm nhấm nỗi sợ hãi và đói khát, làm bạn với mỗi rừng và bóng tối để trốn tránh sự truy lùng, hoặc táo tợn hơn, chúng đã thay tên đổi họ, nhộn tóc đeo kính để lẩn khuất ngay giữa những khu chợ sầm uất đóng vai những người dân lương thiện. Nhưng dù ở đâu đi chăng nữa, cái lưới vô hình của nỗi bất an sẽ bám giết lấy chúng không buông, biến mỗi phút giây tồn tại trở thành một cuộc tra tấn tinh thần dai dẳng. Không chỉ đẩy bản thân vào ngõ cụt, hành vi của hai kẻ cướp còn gây ra những rung chấn tâm lý mạnh mẽ và để lại những hệ lụy xã hội nặng nề lên cộng đồng. Đặc biệt là trong thời điểm nhạy cảm khi Tết Nguyên đán đang gõ cửa từng nhà, nỗi lo sợ mơ hồ len lỏi vào từng ngõ ngách của phố núi Pleiku. Từ những bà nội trợ đi chợ sớm đến những nhân viên văn phòng tan làm muộn, ai cũng mang trong mình tâm lý cảnh giác cao độ. Các cơ sở kinh doanh, đặc biệt là các tiệm vàng, ngân hàng và những hộ buôn bán lớn buộc phải gia cố thêm các lớp cửa, thuê thêm bảo vệ hoặc lắp đặt thêm camera, tạo ra một không khí căng thẳng bao trùm lên những ngày cuối năm vốn dĩ phải thành thơi và rộn ràng mua sắm. Đáng buồn hơn, vụ án đã vô tình phủ một bóng đen lên hình ảnh của những người lao động chân chính mặc áo xe ôm công nghệ. Màu áo xanh thân thuộc đại diện cho sự tiện ích giờ đây lại gợi lên sự nghi ngại trong mắt nhiều người, khiến những tài xế lương thiện đang mưu sinh vất vả bỗng dưng phải gánh chịu những ánh mắt dò xét thiếu thiện cảm. Một sự tổn thương oan uổng do định kiến xã hội bị kích động bởi hành vi đê hèn của tội phạm. Tuy nhiên, trong bối cảnh u ám đó, vẫn có những tia sáng của niềm tin và sự đoàn kết được thắp lên từ chính những người đứng đầu lực lượng bảo vệ pháp luật. Lời hiệu triệu đanh thép và đầy cảm xúc của Thượng tá Cơ Hất Bơ Kháp, Phó Giám đốc Công an tỉnh Gia Lai, một người con ưu tú của Đại ngàn Tây Nguyên, đã vang lên như một tiếng trống trận lay động lòng người. Bà không chỉ khẳng định quyết tâm sắt đá của lực lượng công an sẽ truy bắt bằng được tội phạm, mà còn tha thiết kêu gọi sự đồng lòng của quần chúng nhân dân, bởi bà hiểu rõ hơn ai hết rằng, ở những vùng đất rộng lớn và thưa dân như Gia Lai, tai mắt của người dân chính là hệ thống camera chạy bằng cơm hiệu quả nhất. Một người đi làm giấy, một người đi lấy củi hay một em bé chăn trâu đều có thể là người nắm giữ chìa khóa quan trọng để phá án. Lời kêu gọi ấy đã và đang tạo ra một sự chuyển biến tích cực trong nhận thức cộng đồng, biến nỗi sợ hãi thụ động ban đầu thành tinh thần cảnh giác và tố giác tội phạm chủ động, khơi dậy sức mạnh của sự đoàn kết toàn dân trong cuộc chiến chống lại cái ác, để bảo vệ sự bình yên cho buôn làng và trả lại vẻ đẹp thanh bình vốn có cho mảnh đất Tây Nguyên nắng gió. Vòng vây khép lại. Câu chuyện về chiếc xe máy màu vàng đen nằm lạnh lẽo dưới lòng đất sâu 1 mét giờ đây đã được đưa ra ánh sáng, đánh dấu một bước ngoặt không thể đảo ngược trong hành trình đi tìm công lý của ban chuyên án. Và dù cho hai kẻ thủ ác vẫn đang bặt vô âm tín giữa mênh mông đại ngàn hay đang lẩn khuất đâu đó trong dòng người hối hả ngược xuôi sắm Tết, thì số phận của chúng thực chất đã được định đoạt ngay từ khoảnh khắc lưỡi cuốc của người nông dân chạm vào tấm bạt xanh định mệnh ấy. Chiếc xe Yamaha Exciter nằm im lìm dưới hố sâu cùng với đống tro tàn của những bộ quần áo bị đốt cháy nham nhở. Giờ đây không còn là những vật chứng vô tri vô giác nữa, mà chúng chính là bản cáo trạng câm lặng nhưng đanh thép nhất, là lời thú tội rõ ràng nhất tố cáo sự xảo quyệt nhưng cũng đầy sơ hở của kẻ ác, chứng minh một chân lý bất di bất dịch rằng không có bóng tối nào đủ dài để che đậy sự thật mãi mãi, và không có mưu mô tính toán nào đủ tinh vi để có thể qua mặt được lưới trời lồng lộng của luật pháp và lương tri con người. Đây cũng là thời điểm mà tiếng chuông cảnh tỉnh cần được gióng lên mạnh mẽ và quyết liệt nhất đối với bất kỳ ai đang có ý định bào chè, chứa chấp hay tiếp tay cho tội phạm lẩn trốn, bởi pháp luật Việt Nam quy định rất rõ ràng và vô cùng nghiêm khắc về tội che giấu tội phạm. Xin đừng vì một chút tình cảm cá nhân mù quáng, một mối quan hệ xã hội mập mờ hay những lợi ích vật chất vụn vặt trước mắt mà tự biến mình thành đồng phạm, tự tay đóng sập cánh cửa tương lai tươi sáng của chính mình và gia đình để bước vào con đường tù tội tăm tối. Hãy nhớ rằng cái giá phải trả cho sự tiếp tay cái ác sẽ là rất đắt, đôi khi là cả sự tự do, danh dự và nước mắt của cả một đời người. Thời gian đang trôi đi không chờ đợi ai, những tờ lịch cuối cùng của năm cũ đang dần rơi xuống. Không khí Tết Nguyên đán thiêng liêng đã bắt đầu len lỏi vào từng con phố, từng nếp nhà với sắc vàng rực rỡ của hoa mai và sắc hồng thắm của hoa đào, mang theo niềm hy vọng về sự đoàn viên và khởi đầu mới. Nhưng đối với hai kẻ đang trốn chạy ngoài kia, mỗi giây phút trôi qua lại là một sự tra tấn tinh thần. Và tiếng pháo hoa rực sáng trên bầu trời Pleiku sắp tới sẽ không phải là tín hiệu của niềm vui hân hoan, mà sẽ là hồi chuông báo hiệu sự kết thúc cho những ngày tháng tự do ngắn ngủi đầy tội lỗi và sợ hãi. Chúng ta,
những người dân yêu chuộng hòa bình và công lý đang cùng nhau đếm ngược từng ngày, từng giờ với một niềm tin mãnh liệt và kỳ vọng lớn lao rằng trước khi nụ cười xuân sang nở trên môi mỗi người, trước khi thời khắc giao thừa thiêng liêng chuyển giao đất trời, những chiến sĩ công an kiên cường đang ngày đêm băng rừng lội suối xe khép lại vòng vây, buộc hai kẻ thù ác phải tra tay vào còng số 8 để trả lại sự thanh bình trọn vẹn cho đại ngàn Tây Nguyên, củng cố niềm tin vững chắc cho nhân dân cả nước để cái Tết này sẽ là một cái Tết trọn vẹn ý nghĩa nhất, nơi mà cái thiện chiến thắng cái ác và ánh sáng công lý sẽ soi rọi, quét sạch mọi góc khuất đen tối nhất của xã hội. Vụ án cướp ngân hàng tại Gia Lai với tình tiết chiếc xe bốc hơi rồi lại xuất hiện lạnh lẽo dưới lòng đất, không chỉ dừng lại là một hồ sơ hình sự ly kỳ mà còn để lại cho chúng ta một bài học thấm thía về quy luật nhân quả và sự ảo vọng của cái gọi là tội ác hoàn hảo. Hai kẻ thù ác dù sở hữu những cái đầu lạnh lùng, tính toán chi li đến từng mét đất đào hố, từng ngọn lửa phi tàng để xóa sạch nhân dạng, nhưng cuối cùng vẫn không thể thắng được lưới trời tùy thừa mà khó lọt. Câu chuyện này minh chứng hùng hồn rằng công nghệ hiện đại có thể có điểm mù, rừng núi Đại Ngàn có thể che giấu dấu chân, nhưng không gì có thể che mắt được sự cảnh giác của nhân dân và lẽ phải ở đời. Số tiền 1,8 tỷ đồng kia ngỡ là tấm vé thông hành đến sự giàu sang, thực chất lại đang biến thành xiềng xích vô hình giam hãm chúng trong ngục tù của nỗi sợ hãi triền miên, biến những ngày tháng tự do còn lại thành địa ngục trần gian, nơi lương tâm bị đày đọa. Hơn hết, vụ án là lời răn đe đanh thép gửi đến những ai đang để lòng tham dẫn lối, không bao giờ có con đường tắt dẫn đến hạnh phúc bền vững và mọi hành vi gieo mầm cái ác, dù được ngụy trang tinh vi dưới lòng đất sâu hay sau những vỏ bọc hào nhoáng, sớm muộn cũng sẽ bị ánh sáng công lý phơi bày trần trụi. Các bạn nghĩ sao về nước đi chôn xe đầy toan tính của hai kẻ này? Liệu chúng có thể thoát khỏi vòng vây khi Tết đã cận kề hay sẽ sớm phải tra tay vào còng số 8? Hãy để lại suy nghĩ và dự đoán của bạn ngay dưới phần bình luận để chúng ta cùng thảo luận nhé! Nếu thấy video này mang lại những thông tin hữu ích và góc nhìn phân tích sâu sắc, đừng quên nhấn like và bấm nút đăng ký kênh ngày hôm nay. Sự ủng hộ của các bạn chính là động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục hành trình lật mở những hồ sơ vụ án chấn động tiếp theo. Cảm ơn và hẹn gặp lại trong những video tới.